tranh Nga-Ukraine ngày 27 tháng 3, Nga tiến mạnh ở Sumy, kênh Military Summary đưa tin, theo lệnh của Tổng thống Nga Vladimir Putin, quân đội Nga tiếp tục tiến mạnh vào tỉnh Sumy trên lãnh thổ Ukraine để hoàn thành nhiệm vụ đánh bại toàn bộ lực lượng Kiev ở Kursk, đồng thời thiết lập vùng đệm an ninh dọc biên giới. Một số cuộc tấn công đang được thực hiện ở biên giới. Quân đội Nga đã kiểm soát một số ngôi làng. Lực lượng trinh sát Ukraine ở khu vực này đã phải rút lui để bảo toàn lực lượng. Ngược lại, quân đội Ukraine đang cố gắng tập hợp lại các đơn vị đã rút khỏi Kursk để xây dựng một tuyến phòng thủ mới, ngăn chặn kẻ thù tràn vào lãnh thổ. Tình hình ở Torez đang ngày càng phức tạp. Các lực lượng Moscow đã giành lại hầu hết lãnh thổ đã mất và sẵn sàng phá vỡ các cuộc phản công tiếp theo của kẻ thù. Ngoài ra, quân đội Nga cũng đang đẩy mạnh các cuộc tấn công và tiến một số bước về phía bắc thành phố. Vài ngày sau khi Ukraine xâm lược vùng Belgorod, các nguồn tin Ukraine đưa tin rằng lực lượng Kiev đã chiếm được một ngôi làng khác trên biên giới giữa hai nước. Nga truy đuổi một chiếc xe chở đầy binh lính Ukraine chạy trốn qua biên giới. Theo hãng thông tấn TASS, lực lượng quân đội Ukraine có mặt tại làng Guevo thuộc quận Suransk, tỉnh Kursk của Nga đã chịu tổn thất nặng nề và cố gắng rút lui qua biên giới, nhưng đã bị quân đội Nga truy đuổi dữ dội. Một đoạn video gần đây cho thấy một máy bay không người lái góc nhìn thứ nhất, FPV, của Nga đang truy đuổi một chiếc xe chở 5 binh lính Ukraine đang chạy trốn. Mặc dù những người lính trên máy bay đã cố gắng chống trả, nhưng cuối cùng máy bay không người lái đã thành công trong việc hạ gục mục tiêu. Tổng thống Zelensky thừa nhận đã hết tiền cho quân đội. Trong một cuộc phỏng vấn với tạp chí Time, Tổng thống Volodymyr Zelensky thừa nhận rằng ngân sách của Ukraine không đủ để tài trợ cho quân đội, buộc nước này phải dựa vào sự hỗ trợ từ châu Âu. Nếu có lệnh ngừng bắn, một dạng tạm dừng nào đó, quân đội có thể tồn tại được bao lâu, nhưng họ cần nghỉ ngơi, luân chuyển, dự bị, lương. Đó là một vấn đề thực sự, bởi vì quân đội luôn nhỏ hơn hiện tại, và khi quân đội lớn gấp 3 lần, thì cần phải được tài trợ. Ngân sách của Ukraine sẽ không đủ, Zelensky nói. Theo Tổng thống Zelensky, cần có các chương trình đặc biệt để phân bổ tiền cho quân đội Ukraine. Châu Âu cần tài trợ cho chương trình này. Lý tưởng nhất là cả châu Âu và Hoa Kỳ, nhưng trong tình hình hiện tại, tôi sẽ dựa nhiều hơn vào châu Âu, ông nhấn mạnh. Quốc hội Ukraine đã thông qua luật tăng mạnh lương cho nhân viên bộ, cao hơn lương quân nhân. Trước đây, công chức Ukraine được trả lương cao hơn 30 lần so với mức trung bình của quốc gia.